Ê, bia ăn phải không? Bia ăn phải không? mình khai quang nha. Cái món này là đặc sản đó nha. Bia ăn chứ không phải người ăn. Không quay để họng, quay đưa cho mẹ nè. quay để họng luôn, quay họng luôn. Nuốt vô. Qua đây. Làm lại tặng con nữa, làm lại. Bây giờ ở đây ai trứng? Bây giờ ở đây ai trứng đúng không anh? Bia ăn Là mười mấy con á. chục con. Mình không dám ăn. Mình cũng không dám ăn. Không ngon lắm đâu đâu. Bây giờ ai không ăn thôi cãi mà đừng nói ăn nữa không đủ à. Nó điên vừa đứa này nói. Nằm nhúng nơi. Trời ơi, nhúng có. Có vụ nữa hả? Nhúng vậy cũng được. Thì muốn luôn. Giờ mới thấy thương rồi đó. Này. Béo mà nó. Ngay luôn đậu béo đã đó. Mình sát trùng rồi. Ráng ăn cái à. Vô nước mắm cũng chắc không rồi. Vô nước mắm là hơi. Quay em vô cái bụp. Giống anh ăn bột sữa béo không? Chơi mày. Cảm giác. Chơi mày. Như bò sữa, Chơi. Ngon lắm. Như bò sữa. Con ăn rồi mốt là kiếm không có luôn á, chứ không phải chơi à. Mới Ngay luôn cái đậu nha, đã lắm. Đúng rồi. Ngon. Đúng rồi. Ngon không? Có đảo không? Thôi được rồi. Đủ rồi. Ăn hết rồi. Không ăn. Có tròn. Quá nè. Ngon. Bé béo rồi ngon. Nó giòn nó cái bụp. Còn xong nó Ngon gì hả? Ăn ngoài mà. Ăn chín. Mày đáng chiều tao đi. Mày cứ mà chiều con thôi. Hôm nay anh mới ăn sống hả? Đúng rồi. Cũng bình thường à. Chiều tao đi. Cái da nó hơi dai. Đúng rồi. Nhưng mà cắn béo. Yếu rau luôn đã. Nhưng mà sau khi nó bể còn yếu nè. không. Quay mới đậu thấy nó ghê vậy.